Hello anh em, chào mừng anh em trở lại với kênh tiêu dùng và hôm nay vẫn tiếp tục series máy khoan pin. Đó sẽ là hai cái máy khoan pin đến từ Mỹ, một thương hiệu chung tập đoàn với đầy quát luôn, đó chính là Stanley. Trong video lần này chúng ta sẽ khám phá hai cái máy khoan pin không chổi than của Stanley, đó là SBD201D2K và SBH201D2K. Tại sao Thành lại làm chung hai con máy khoan này? Bởi vì chúng nó gần như là tương tự nhau, chỉ khác một cái là SBH thì có chức năng khoan búa, còn SBD thì không có chức năng khoan búa, chỉ có vậy thôi. Rồi, bây giờ chúng ta cùng nhau đi xem hai cái máy khoan này có gì nhé. Let's go! Vì hai cái máy này ở trong hộp nó tương đồng cho nên mình sẽ mở một cái để cho các bạn coi. Có một phiếu bảo hành, một cuốn hướng dẫn sử dụng máy khoan. Các bạn nhớ hãy mở ra xem và đọc ở trong này nhé. Một tờ lưu thông tin của khách hàng, một tờ địa chỉ những cái trụ sở trên thế giới của hãng, một thân máy kèm sẵn một cục pin. Ở trên rãnh này thì có một cái đầu bằng ốc vít được để sẵn ở đây. Một cục pin thêm. Đây là loại pin 18V 2A và một đốc sạc pin. Đốc sạc pin này khá là thú vị. Dòng ra của nó là 18V 1A và nó sạc một cục pin thì hết khoảng 2 giờ đồng hồ. Cắm thử cho bạn coi. Khi mà các bạn gắm cục pin vô sạc thì đèn ở đây nó sẽ nháy này, nháy màu xanh. Khi mà đầy pin thì đèn này nó sẽ sáng xanh luôn, nó không nháy nữa. Còn nếu như mà đèn này nó nháy đỏ thì nó có hai trường hợp. Thứ nhất là nó nháy đều thì cái cục pin nó có vấn đề, hoặc là cục pin này đã bị chai, hoặc là nó bị hư hại gì đó và cái ổ sạc này nó đã phát hiện ra. Còn nếu như các nhịp nháy của nó, ví dụ như một nhịp nhanh, một nhịp chậm, nhịp nhanh, nhịp chậm thì do cục sạc này nó phát hiện ra là cục pin đó đang rất là nóng hoặc đang rất là lạnh, và nó sẽ chuyển qua chế độ là delay để mà chờ cho cục pin này nó hết nóng hoặc là nó hết lạnh để mới chuyển qua sạc. Đó, đây là một cục sạc có thể thấy là rất là thông minh. Về xuất xứ thì hai cái máy này của thương hiệu Stanley. Stanley là một công ty thuộc tập đoàn Black & Decker của Mỹ, có trụ sở ở Maryland, USA. Thì hàng Mỹ về cơ bản rất là good, và hai cái mẫu máy khoan pin này cũng không ngoại lệ. Nhưng khi xem trên tem thì các bạn sẽ thấy là nó made in China, bởi vì nó được lắp ráp ở Trung Quốc. Hai máy này đều được bảo hành chính hãng 6 tháng và SBH có giá là 3.640.000, còn SBD có giá là 3.570.000. Về thiết kế có thể nói là hai cái máy này khá tương đồng với máy khoan của DeWalt, bởi vì có thể là vì chúng nó cùng một cái tập đoàn mà ra. Cầm trên tay thì rất là mạnh mẽ, hầm hố và khá là ngắn gọn, nhẹ, chỉ rơi vào khoảng tầm 1,8 kg mà thôi. Đó, không hề lỏng lẻo một chút nào, rất là chắc chắn, không có chi tiết thừa. Bán cầm của máy thì được bọc cao su, tăng độ bám cũng như là độ êm khi mà chúng ta sử dụng. Viên pin của máy là loại pin 18V 2A. Cò của máy thì nhấn khá là êm nhẹ, và khi bạn nhấn nhẹ thì máy sẽ quay chậm. Khi mà các bạn nhấn mạnh thì máy sẽ quay nhanh. Lên trên còn một chút xíu, đó là nút đổi chiều khoan ra, khoan vô, và ở giữa là khóa. Lên trên chút nữa, ngay ở trên đỉnh đầu của nó thì là nút chuyển chế độ 1 và chế độ 2. Ở chế độ 1 thì tốc độ tối đa của nó khoảng 430 vòng một phút và lực xoắn lúc này đạt cực đại là 55 Nm. Còn khi mà các bạn chuyển qua chế độ 2, tốc độ tối đa của nó tăng lên 1.700 vòng một phút và mô men xoắn của nó sẽ hạ xuống. Cấp độ 1 nó phù hợp với những loại vật liệu cứng và mũi khoan lớn, còn cấp độ 2 thì phù hợp với những vật liệu mềm hơn và mũi khoan nhỏ hơn. Tới trước nữa là vòng vặn chỉnh chế độ, thì ở đây có chế độ vặn vít, có các mức lực từ 1 tới 22 để các bạn lựa chọn tùy thuộc vào loại ốc mà các bạn vặn. Nếu như ốc nhỏ thì vặn số nhỏ, còn ốc to thì các bạn xài số to để vặn cho mạnh. Vặn qua một cái nữa thì là chế độ khoan. Ở bên SBH thì có thêm chế độ khoan búa, còn
SPD thì không có chế độ khoan búa. Tới trước nữa là vòng vặn mũi khoan, thì đây là loại auto lock, và muốn vặn hay muốn mở thì các bạn chỉ cần giữ và nhấn cò thì nó sẽ mở ra. Đó. Còn đổi chiều thì nó sẽ siết chặt vô. Đó. Đầu kẹp mũi khoan này kẹp được mũi tối đa tới 13mm. Có một chức năng khá là thú vị, đó là cái đèn LED. Đó, thì khi mà các bạn khoan, các bạn bấm nút thì cái đèn LED này nó sẽ sáng lên, và nó sáng khoảng 20 giây. Nếu các bạn không bấm tiếp thì nó sẽ tự tắt. Ngay ở trên phía trên cái đèn LED nó có một cái lẫy để mà các bạn bỏ những cái mũi khoan hay mũi vặn vô đây để giữ. Đó, rất là tiện lợi. Hai cái máy này đều sử dụng công nghệ mới, đó là công nghệ không chổi than. Cái động cơ không chổi than thì nó sẽ đem lại sức mạnh cũng như là hiệu năng cao hơn cho cái máy khoan. Nó sẽ giúp cho cái máy được bền bỉ hơn, xài tuổi thọ của nó có thể tăng hơn nhiều năm so với những cái loại máy có chổi than. Và với hai cục pin thì các bạn sẽ không bị gián đoạn khi làm việc. Hết cục này thì bỏ ra sạc, rồi xài cục kia, thay phiên nhau, rất là thuận tiện. Về thông số kỹ thuật chi tiết của hai cái máy này thì các bạn có thể xem ở bảng này nhé. Hai mẫu máy khoan này của Stanley phải nói là đáp ứng được gần như tất cả những nhu cầu của anh em xài ở trong gia đình hay là công việc. Với sức mạnh mô men tối đa lên tới 55 Nm thì phải nói là nó rất là mạnh, và nó có thể khoan hầu hết tất cả các loại vật liệu. Với SPD thì các bạn có thể khoan gỗ, khoan kim loại, bắt ốc, bắt vít rất là thoải mái. Còn nếu như mà muốn khoan búa, nếu như các bạn muốn có khoan búa thì các bạn hãy lấy cái loại SBH, không chênh nhau bao nhiêu hết và có thêm chức năng khoan búa. Thiết kế thì rất là nhẹ nhàng, gọn gàng và nó ngắn, chưa tới một găng tay. Đó, nên các bạn có thể đem đi theo những cái lúc mà các bạn làm việc này kia rất là tiện lợi, không dây, rất là gọn gàng, rất thuận tiện và có thể đứng được ở trên mặt phẳng. Đi cùng với công nghệ không chổi than thì các bạn có thể yên tâm xài trong nhiều năm mà không lo hỏng hóc. Máy có chức năng bảo vệ chống quá tải, chống quá nhiệt và không có phóng điện. Đây là loại động cơ mà không phóng điện. Khi mà các bạn bấm cò, các bạn nhìn vô thì các bạn sẽ không thấy có tia lửa phóng ra như những loại khoan xài chổi than bình thường. Rất là an toàn cho người sử dụng. Nếu anh em quan tâm tới hai cái máy khoan này thì hãy click vào đường link ở bên dưới description để coi kỹ hơn về hai cái máy khoan này. Nếu mua hàng ở nơi tiêu dùng thì chắc chắn 100% là hàng chính hãng, cam kết bồi thường 1 tỷ nếu như là hàng giả, hàng nhái. Cái nơi tiêu dùng ship hàng nhanh trên toàn quốc và trong thành phố Hồ Chí Minh chỉ 1 tới 2 tiếng đồng hồ. Có đội ngũ anh em kỹ thuật tư vấn rất là nhiệt tình. Nếu có bất kỳ câu hỏi nào xin hãy gọi vào hotline hoặc là inbox vào fanpage của Kết Nối Tiêu Dùng nhé. Kết Nối Tiêu Dùng sẽ luôn luôn cố gắng đưa lại những kiến thức cũng như là những mẫu máy mới với những cái chức năng hiện đại cập nhật nhất đến với anh em. Rồi, cảm ơn anh em rất là nhiều.